Đánh rõ đánh cờ giải trí thôi mọi người. Thử một ván cà tướng không may mắn không? Ồ, đối thủ này mạnh quá mọi người. Vô. Mình sẽ đi vào chứ. Ui, đối thủ này. 263 trận thắng. Giờ đánh khá giỏi. Mình xem mình có thể thắng anh ta không nha. Sao anh ta không đánh nữa? Có lẽ má anh ta đã gặp trục trặc gì rồi. Không biết là anh ta có thể tiếp tục trận đấu hay không nữa. Mình nghĩ mình sẽ chắc thắng trận này. Nếu không thì mình sẽ tìm một đối thủ khác. Vậy. Rồi như anh ta đã gặp vấn đề gì mà mọi người ơi. Chắc là mình phải tìm đối thủ khác. Chưa đánh gì đánh này. Đã có một đối thủ mới. Lại thoát ra ngoài. Đánh đi. Vô. Mình là được quyền đánh trước, mình sẽ đi pháo. Anh này đang đánh chiến lược tấn công nó gì đây? Là xe. Mình sẽ làm trước. Chúng ta định làm gì đây? Mình sẽ quýnh vào đây. Mình sẽ ra tiếp theo đây.
Ây cha, mình đã bắt bẫy anh ta rồi. Mình xem này đánh khá hay, không biết mình có thắng nổi trận này không. Wow, muốn hành động. Nó được chấm sửa. Tôi học. Mình sẽ gài anh ta lại. Nên anh ta không thể di chuyển. Ồ, mình đã thắng rồi mọi người. Yeah. Thôi đánh một trận rồi mọi người, lần sau mình sẽ đánh trận khác. Mọi người nhớ đăng ký và nhấn nút theo dõi để nhận được những video mới của mình nha. Chúc các bạn một ngày tuyệt vời.